Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 246 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, mục đích của hôn nhân là hai vợ chồng cùng nhau sinh con đẻ cái để duy trì nòi giống, nuôi dạy con cái nên người, từ đó xây dựng một gia đình hạnh phúc và góp phần kiến tạo xã hội. Vì gia đình được coi là một tế bào của xã hội. Nhưng nếu vì một lý do nào đó mà các cặp đôi không thể sinh con được thì người ta gọi đó là chứng hiếm muộn hay còn gọi là vô sinh. Nếu nguyên nhân do người chồng thì gọi là vô sinh nam, nếu nguyên nhân đến từ người vợ thì được gọi là vô sinh nữ. Trong chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức tuần này, chúng tôi mời quý vị trò chuyện với bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ giúp cho chúng ta hiểu rõ hơn về căn bệnh vô sinh nữ. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào bác sĩ ạ. Dạ, xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của Phòng Khám Thạnh Trị ngày hôm nay ạ. Dạ, xin cảm ơn Ngọc Quyên. Dạ, thưa bác sĩ, với chủ đề về vô sinh hiếm muộn ở người nữ, xin bác sĩ có thể cho quý vị khán giả được biết là bệnh vô sinh hiếm muộn ở nữ là bệnh gì không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, trước khi mà mình nêu cái định nghĩa thế nào là vô sinh nữ, thì mình cũng xin nói lại mình cái định nghĩa chung về thế nào là vô sinh trước đã. Thì vô sinh nói chung thì được định nghĩa là một cái cặp vợ chồng chung sống với nhau, có quan hệ tình dục bình thường từ 2 đến 3 lần trên một tuần, với cái thời gian là từ 1 năm trở lên, mà không có dùng bất kỳ một cái biện pháp tránh thai nào mà người phụ nữ không mang thai, thì đó gọi là vô sinh, thưa Ngọc Quyên. Trở lại cái vô sinh nữ thì cũng với cái định nghĩa như trên, nhưng mà nó kèm theo một cái điều kiện nữa là cái tình trạng sinh sản, tức là cái sức khỏe sinh sản của người chồng hoàn toàn bình thường, mà cái nguyên nhân thuộc về người phụ nữ, thì đó gọi là vô sinh nữ, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết là có bao nhiêu loại vô sinh nữ không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, tùy vào từng cái nguyên nhân mà người ta chia ra làm hai cái nhóm nguyên nhân gây vô sinh, đó là vô sinh nguyên phát và vô sinh thứ phát. Đối với vô sinh nguyên phát đó, thì người phụ nữ trong cái độ tuổi sinh đẻ có sinh hoạt tình dục đều đặn từ 2 đến 3 lần một tuần và không có sử dụng bất kỳ một cái biện pháp tránh thai nào, và trên 1 năm mà không có thai, và từ trước tới giờ trong quá khứ của họ cho đến hiện tại họ không có bị sảy thai lần nào, cũng như là họ không có mang thai lần nào hết cho đến thời điểm hiện tại mà họ vẫn không có mang thai, thì đó gọi là vô sinh nguyên phát. Trường hợp thứ hai là trường hợp vô sinh thứ phát, có nghĩa là người phụ nữ trước đây trong quá khứ họ đã từng mang thai, hoặc là họ đã có từng sảy thai, và cho đến bây giờ từ 1 năm trở lên họ không có dùng biện pháp tránh thai nào và họ có sinh hoạt tình dục đều đặn mà họ vẫn không mang thai, thì đây là trường hợp vô sinh thứ phát, thưa Ngọc Quyên. Dạ, thưa bác sĩ, những cái nguyên nhân nào mà gây nên căn bệnh vô sinh nữ ạ? Nó có rất là nhiều nguyên nhân, thưa Ngọc Quyên. Tuy nhiên thì người ta chia ra theo từng cái nhóm một để cho mình dễ tìm hiểu, cũng như là để cho các bác sĩ dễ dàng tìm ra cái nguyên nhân cái người phụ nữ đó vô sinh tại cái vị trí nào của cái hệ thống sinh dục, để từ đó người ta đưa ra những cái chẩn đoán chính xác, cũng như là người ta sẽ đưa ra những cái phác đồ điều trị phù hợp. Thì người ta phân ra làm những cái nhóm như sau. Thứ nhất là do cái nguyên nhân nội tiết, thì thường là nó ảnh hưởng bởi cái trục hạ đồi, tuyến yên và buồng trứng. Cái trục hạ đồi, tuyến yên, buồng trứng này nó chỉ huy cái vấn đề nội tiết của người phụ nữ, nó làm cho cái người phụ nữ bị rối loạn cái nội tiết, Ngọc Quyên, và từ đó nó có thể làm cho gây ra phóng noãn bất thường, hay là người ta gọi là có những cái vòng kinh nhưng mà nó lại không phóng noãn, thì đó là cái nguyên nhân thuộc về nội tiết. Cái nguyên nhân thứ hai là tại cái loa vòi, cái đường dẫn trứng của phụ nữ, thì đây là một trong những cái bệnh lý thường gặp, nhất là đối với những người mà họ bị viêm nhiễm cái phần phụ nhiều lần, họ nạo phá thai nhiều lần, thì nó cũng làm cho cái tai vòi này nó bị tắc nghẽn, và do đó trứng nó không có lưu thông từ trong buồng trứng vào lòng tử cung được. Cái nguyên nhân thứ ba nữa là cái nhóm tại tử cung. Thì Ngọc Quyên biết là cái tử cung là nó là cái buồng để cho cái phôi thai nó phát triển nên thành một cái em bé, mà vì những cái bệnh lý tại tử cung như là u xơ tử cung, hay là viêm dính buồng tử cung,
hay là lạc nội mạc tử cung thì những cái nguyên nhân tại tử cung nó cũng làm cho người phụ nữ bị vô sinh. Cái thứ tư nữa là cái nguyên nhân tại cổ tử cung. Thì vì một lý do nào đó cái cổ tử cung nó bị xơ xẹo hoặc là nó có những cái loại kháng thể kháng tinh trùng, thì các cái kháng thể đó nó tự tiêu diệt các cái con tinh trùng đi. Do đó mà người phụ nữ không thể thụ thai được. Hoặc là cái cổ tử cung nó bị xơ hẹp do trước đây người ta có những cái thủ thuật như là người ta can thiệp vào cái vùng cổ tử cung đó để điều trị hoặc là để xử lý một cái vấn đề nào đó, thì nó cũng làm cho cái cổ tử cung nó bị xơ xẹo và hoặc là nó không có tiết đủ cái dịch nhầy để cho tinh trùng nó có thể lưu thông vào trong lòng tử cung được. Cái thứ năm nữa là do cái lạc nội mạc tử cung. Thì khi mà nói về cái lạc nội mạc tử cung này thì chúng ta sẽ có một cái bài riêng về cái lạc nội mạc tử cung. Cái cuối cùng là có một số những cái nguyên nhân thì thường nó chiếm khoảng 10%, là mặc dù người ta đã tầm soát tất cả mọi thứ đều bình thường hết, kể cả người nam cũng như người nữ, cặp vợ chồng đó hoàn toàn cái sức khỏe sinh sản của họ bình thường mà họ vẫn không thể mang thai được, thì người ta thấy rằng nó có khoảng 10% những cái trường hợp mà vô sinh không có cái nguyên nhân nào hết, gọi là không rõ nguyên nhân, thưa Ngọc Quyên. Thì đó là những cái nhóm nguyên nhân gây vô sinh theo cái cấu trúc giải phẫu của hệ sinh dục phụ nữ. Còn về chi tiết thì chúng ta có thể phân ra như sau. Thứ nhất đó là do nó bị rối loạn cái phóng noãn, thưa Ngọc Quyên. Thì đối với những cái trường hợp mà rối loạn phóng noãn này đó, thì nó chiếm khoảng 25% trong số các cái ca vô sinh. Nó do nguyên nhân là trứng nó không rụng thường xuyên, hoặc là có những cái chu kỳ mà nó không có phóng noãn được, Ngọc Quyên. Thì như cái vấn đề mà tôi nói hồi nãy là cái trục hạ đồi tuyến yên buồng trứng đó, nó làm cho cái nội tiết tố của người phụ nữ nó bị rối loạn, nó làm cho cái hiện tượng phóng noãn của người phụ nữ nó không được bình thường, Ngọc Quyên. Đó là cái nguyên nhân thứ nhất. Cái nguyên nhân thứ hai là do lạc nội mạc tử cung, thì nó chiếm khoảng 15%. Cái lạc nội mạc tử cung đó thì nó xảy ra khi mà các cái mô nó tương tự như là cái lớp niêm mạc ở trong lòng tử cung đó, Ngọc Quyên. Nhưng mà nó lại phát triển không có đúng cái vị trí. Nó có thể nằm ở trong các cái cơ tử cung, nó có thể nằm ở trong xoang bụng, hoặc là nó nằm ở bất cứ cái vị trí nào của cơ thể người phụ nữ. Nó làm cho cái niêm mạc tử cung nó không có phát triển bình thường, và do đó nó không có thể nào mà nó làm tổ cho cái noãn đã được thụ tinh được, Ngọc Quyên. Nguyên nhân thứ ba là nó bị viêm cái vùng chậu, nó chiếm khoảng 12%. Thì khi mà cái vùng chậu của người phụ nữ bị viêm nhiễm đó, thì nó dễ làm cho tắc các cái vòi dẫn trứng, các cái ống dẫn trứng, Ngọc Quyên. Và nó thường thì nó dẫn đến cái hiện tượng là trứng không có di chuyển vào buồng tử cung được. Những cái bệnh lý viêm nhiễm vùng chậu này thì thường là gặp ở như những cái bệnh lý lây truyền qua đường tình dục. Nguyên nhân thứ tư là tắc nghẽn cái ống dẫn trứng, nó chiếm khoảng 11%. Thì cái tắc nghẽn ống dẫn trứng đó, nó cũng do những cái nguyên nhân viêm nhiễm, hoặc là do những cái can thiệp thủ thuật, đặc biệt là đối với lại những cái người mà nạo phá thai, thì nó cũng gây ảnh hưởng tới cái sự viêm nhiễm và nó làm cho viêm tắc cái ống dẫn trứng, Ngọc Quyên. Cái nguyên nhân thứ năm là những cái dị tật bất thường ở trong cái hệ thống vòi trứng, ống dẫn trứng, hoặc là thậm chí là ngay cả buồng trứng nữa. Những cái dị dạng bất thường đó nó cản trở cái đường di chuyển của trứng, cũng như là nó làm cản trở cái đường di chuyển của tinh trùng. Từ đó mà nó làm cho cái người phụ nữ rất là khó mang thai, thưa Ngọc Quyên. Và cái nguyên nhân thứ sáu nó cũng liên quan đến nội tiết, đó là những cái bệnh lý của tuyến yên. Nó làm cho cái prolactin ở trong máu nó tăng lên. Thì cái nguyên nhân này nó chiếm khoảng 7% trong tổng số các cái nguyên nhân vô sinh, thưa Ngọc Quyên. Đó là những cái nguyên nhân gây vô sinh ở nữ mà chúng ta thường gặp nhất. Tuy nhiên nó còn rất là nhiều những cái nguyên nhân khác nữa. Nhưng mà trong phạm vi này thì chúng ta chỉ nghiên cứu những cái nguyên nhân phổ biến, những cái nguyên nhân chính đưa đến hiện tượng vô sinh ở nữ giới thôi, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, nhóm đối tượng phụ nữ nào thì có nguy cơ bị vô sinh cao ạ? Thứ nhất là mình phải kể đến tuổi tác. Bởi vì Ngọc Quyên và tất cả quý vị khán thính giả thấy đó là khi mà một người phụ nữ mà lớn tuổi lên, đặc biệt là sau 35 tuổi, thì cái số lượng của trứng nó cũng giảm, và cái chất lượng của cái buồng trứng nó cũng giảm đi. Do đó mà nó hạn chế cái quá trình thụ thai của người phụ nữ. Dạ. Và với cái độ tuổi 35 tuổi trở lên đó, thì ngoài cái việc mà người phụ nữ khó mang thai, thì nó còn gây ra một số những cái trường hợp mà những cái dị tật bẩm sinh của thai nhi, nếu mà cái người phụ nữ đó mang thai, như là bệnh đau chẳng hạn.
thì những cái người phụ nữ mà lớn tuổi thì gặp rất là nhiều những cái trở ngại trong việc mang thai, cũng như là sanh ra được những cái em bé khỏe mạnh, thưa Ngọc Quyên. Cái nhóm đối tượng dễ nguy cơ thứ hai đó là những cái trường hợp mà rối loạn về nội tiết, các cái hormone sinh dục của nữ giới như tôi nói trình bày hồi nãy đó, đặc biệt là cái sự rối loạn nội tiết của tại buồng trứng hoặc là cái trục hạ đồi tuyến yên buồng trứng. Tất cả những cái bệnh lý ở những cái cơ quan đó nó làm cho cái nội tiết tố ở nữ giới nó bị rối loạn, do đó nó cản trở cái quá trình mang thai tự nhiên ở người phụ nữ. Ở một số đối tượng phụ nữ mà bị viêm nhiễm phần phụ tái đi tái lại không có được chữa triệt để, thì những cái nhóm đối tượng này cũng có cái nguy cơ vô sinh cao, do nó viêm tắc cái vòi trứng, nó làm cho trứng không có di chuyển được ở trong lòng tử cung. Có một nhóm đối tượng rất là dễ bị vô sinh nữa, đó là người ta nạo phá thai nhiều lần. Thì Ngọc Quyên biết rồi, đặc biệt là những cái giới trẻ bây giờ đó, họ lạm dụng cái thuốc ngừa thai khẩn cấp này, rồi họ lạm dụng cái vấn đề phá thai, và đặc biệt là họ thực hiện cái nạo phá thai ở những cái cơ sở mà không có cái chuyên môn sâu, thì người ta làm viêm nhiễm cái tử cung buồng trứng, nó làm cho dễ viêm tắc cái đường dẫn trứng. Và khi mà mình lạm dụng cái việc mà nạo phá thai nhiều lần như vậy đó, thì nó gây viêm nhiễm cái tử cung buồng trứng, gây viêm nhiễm cái đường dẫn trứng, nó làm cho cái tỷ lệ vô sinh nó tăng lên, thưa Ngọc Quyên. Một số các cái nhóm đối tượng khác như là họ dùng rượu bia quá nhiều, đặc biệt là hút thuốc lá, Ngọc Quyên, rồi những cái đối tượng béo phì, dư cân, nó cũng làm cho cái tỷ lệ vô sinh tăng lên. Rồi một số những cái bệnh lý mãn tính như là đái tháo đường, cao huyết áp, bệnh gan, thận, những cái bệnh lý nền đó nó cũng làm giảm cái khả năng mang thai của người phụ nữ. Còn một yếu tố nữa cũng được các cái nhà chuyên môn người ta đề cập, đó là cái yếu tố về thần kinh. Một người phụ nữ mà bị stress thường xuyên thì nó cũng làm cho cái khả năng rụng trứng nó giảm đi. Đó cũng là một cái nguyên nhân trong số những cái nguyên nhân gây vô sinh ở người phụ nữ, thưa Ngọc Quyên. Như vậy là tôi đã trình bày xong những cái khái niệm về vô sinh và một số những cái nguyên nhân chủ yếu gây ra vô sinh ở nữ giới. Trong chương trình tuần tới thì chúng ta cùng nhau bàn về các cái phương pháp chẩn đoán, rồi các cái phương pháp điều trị và các cái biện pháp hỗ trợ sinh sản để giúp cho cái người phụ nữ điều trị tốt cái vô sinh hiếm muộn. Xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình và cung cấp những thông tin hữu ích cho chị em phụ nữ. Xin cảm ơn bác sĩ. Dạ, xin cảm ơn Ngọc Quyên. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về các nguyên nhân gây ra vô sinh ở phụ nữ. Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.